Dạ, cảnh mưa trên sông rất là đẹp à. Nhưng mà con cuốn nó đang bơi theo em đây ạ. Rồi bạn Đô đã luyện xong rồi. Cho bạn Đô nghỉ ngơi nha. Bơi vô bờ nghỉ ngơi. Cố lên Đô. Đâu bình tĩnh cố lên. Nhà mày sung lắm mà mày đầu đính lộn hoài mà.